làm sao lại hỏi chuyện cưới xin nhở? Hãng là đến nhà người khác xong rồi hỏi là cháu đã lấy vợ chưa, cưới chồng chưa, cháu đã năm nay làm được bao nhiêu tiền, công việc là gì, thưởng Tết có nhiều không. Xong rồi bắt đầu thì là hiểu không, xong rồi xe với mấy caption là tôi là người đánh đá, tôi là thế này thế tổn thương con mẹ gì ấy. Xong rồi kiểu dạng như nếu mà hỏi thì sẽ bị ăn tát ăn vả. Mình xin lỗi các bạn luôn, mình nhìn thấy cái đấy mình cảm thấy rất là ham và vớ vẩn. Vì sao các bạn biết không? Vì ấy, Tết gặp nhau ấy, không hỏi nhau, không quan tâm nhau ấy, thì đến chúc Tết cho làm đéo đi. Thấy không? Có mấy ông đang ngồi tủm tỉm cười hoặc là mấy sự thất bại nó không phải là một cái gì đấy đáng để xấu hổ cả. Và mình về nhà và muốn nói chuyện với mọi người các bạn, may vì sao để là mình. Và xin chào tất cả các bạn đang có mặt trước màn ảnh của Piu Piu. Mình là Piu Piu và mình rất là vui khi lại được gặp lại tất cả các bạn ở trong chương trình Tâm sự đêm khuya, một trong những chương trình mà chúng ta đã ngồi với nhau hơn một năm nay rồi. Từ lúc mà mình buồn, mình vui, mình có chuyện, mình không có chuyện, những thành công, những thất bại, những cái được, những cái mất. Năm nay là năm mới và mình xin chúc cho tất cả các bạn đang xem chương trình Tâm sự đêm khuya này hay là xem được cái đoạn video clip này, một năm mới tràn đầy sức khỏe, gặp nhiều may mắn và cuộc sống sẽ luôn luôn có nhiều cơ hội, có nhiều giải pháp, luôn luôn hướng tới những điều tích cực. Và để đến Tết năm sau chúng ta có thể ngồi lại với nhau và lại hát một bài hát một năm tuyệt vời đã trôi qua. Cuộc sống sẽ có vui có buồn, điều quan trọng là chúng ta hướng về phía trước. Mình ăn Tết rất là vui. Để chia sẻ với các bạn thì mình ăn Tết rất là vui. Năm đầu tiên mà mình đã cảm nhận được cuộc sống nhiều hơn ở khía cạnh cuộc sống gia đình. Năm đầu tiên mà mình gần như là không đi chơi, không đi ra ngoài mà chỉ ở nhà, ăn ngủ dậy, ngồi nói chuyện với bố mẹ, tâm sự với bố mẹ về tất cả mọi thứ trong cuộc sống, công việc, câu chuyện gia đình, rồi cả cái kế hoạch trong tương lai và rất là nhiều thứ nữa. Mình có một vài cái topic để chia sẻ với các bạn. Đây là điều mà mình rất là muốn nói từ trước Tết, nhưng mình đợi sau Tết mình mới nói, bởi vì là năm cũ đang chuẩn bị năm mới mà mình nói nó không vui. Bây giờ vào năm mới rồi, bắt đầu vào rồi thì mình sẽ nói. Vấn đề là gì các bạn biết không? Trước Tết ấy, mình nhìn thấy rất nhiều các video, rất nhiều status, và đặc biệt hơn là rất nhiều người chia sẻ một cái loại hình, một cái nội dung mà mình thấy vô cùng là hãm lờ. Mình nói điều này lỡ mà có động chạm vào ai, hay kể cả là bạn bè mình, những người làm cái nội dung đấy, mình xin lỗi trước. Đây là quan điểm cá nhân. Đó là vấn đề gì các bạn biết không? Đến Tết thì làm sao lại hỏi chuyện cưới xin nhở? Hãng là đến nhà người khác xong rồi hỏi là cháu đã lấy vợ chưa, cưới chồng chưa, cháu đã năm nay làm được bao nhiêu tiền, công việc là gì, thưởng Tết có nhiều không. Xong rồi bắt đầu thì là hiểu không, xong rồi xe với mấy caption là tôi là người đánh đá, tôi là thế này thế tổn thương con mẹ gì ấy. Xong rồi kiểu dạng như nếu mà hỏi thì sẽ bị ăn tát ăn vả. Mình xin lỗi các bạn luôn, mình nhìn thấy cái đấy mình cảm thấy rất là ham và vớ vẩn. Vì sao các bạn biết không? Vì ấy, Tết gặp nhau ấy, không hỏi nhau, không quan tâm nhau ấy, thì đến chúc Tết cho làm đéo đi. Bạn bè gặp nhau không hỏi là thế năm vừa rồi công việc của mày có ổn không, lương của mày thế nào, thưởng có nhiều không. Đấy đéo phải là cạnh khóe, đấy đéo phải là dò xét, đấy đéo phải là tra vấn nhau, mà đấy là quan tâm lẫn nhau. Chúng nó quan tâm chúng nó mới hỏi. Còn mày đéo thích bị hỏi như thế, mày đừng có đi chơi với thằng đéo đâu cả. Mày ấy, ok, kể cả như bố mẹ có khách đến đấy mà lỡ khách mà hỏi thế mà khó chịu ấy, lên thẳng mẹ phòng mà ngồi tự kỷ trên đấy luôn. Cuộc sống đấy là thực tế, cuộc sống đấy là sự quan tâm, cuộc sống đấy là sự chia sẻ. Xem mấy cái clip xong rồi còn mấy cái thể loại clip xong rồi còn kiểu chứ cái loại kiểu hiệp tụ vành môi, hiểu không, sợ ăn vả ăn tập đéo gì ấy. Đi tao đéo thích sống thế, đừng chơi với ai nữa, đừng đi gặp ai cả. Đâu mà chưa kể đấy là người trong xã hội, người trong gia đình, hiểu không? Người ta thích thì người ta mới hỏi, người ta quan tâm người ta mới hỏi. Thể hiện kiểu như là cuộc sống trẻ đừng hỏi bao giờ lấy vợ. Xin lỗi, sự thật đó, mày đéo lấy chồng, mày đéo lấy vợ ấy, mày là đứa khổ đầu tiên, đéo ai bị ảnh hưởng hết. Ok, đấy là sự thật, là đéo một ai bị ảnh hưởng hết và đéo ai cần. Mày lấy vợ hay mày lấy chồng, xin lỗi luôn. Úi giời ơi, cứ làm như là hơi tí rồi hỏi là lương bao nhiêu, thưởng bao nhiêu. Có đúng không? Có đúng thực tế có bao nhiêu clip như thế, có bao nhiêu cái nội dung chia sẻ như thế ở trên mạng.
tranh nhau, hùa nhau, xong rồi xe lên rồi kép sừng các thứ. Tất cả những đứa như thế mình cầu mong rằng nó đừng bao giờ ra ngoài, đừng bao giờ tự bản thân nó hỏi người khác là cậu ơi năm nay thì cậu thế nào, cậu có kiếm được ăn được không, cậu có mạnh khỏe không. Nếu như đã xe cái đấy lên trên mạng ấy, đừng bao giờ đi nói chuyện với ai ngày Tết cả. Mình hỏi người ta được thì người ta hỏi mình được. Cuộc sống là sự trao đổi, bạn bè thì phải hỏi đáp lẫn nhau, trong gia đình họ hàng thì phải quan tâm lẫn nhau. Điều là bình thường đúng không? Điều đấy là điều tốt đàng hoàng. Nên là nếu như các bạn còn trẻ, các bạn đang phân vân là như thế là vui, thế chắc là đúng. Đéo đúng đâu bạn ạ. Đéo hề đúng một tí nào luôn. Trời ơi. Thế không sao lại còn có mấy đứa kiểu dạng như là cái gì xe cái clip cái gì không có đoạn clip đéo gì ấy, đại khái như là vào nhà ông vô duyên là hỏi năm vợ cháu đã lấy vợ chưa, cháu đã lấy chồng chưa. Người ta biết thế đéo là được chuyện của mày trong cái năm vừa qua 365 ngày, mỗi một ngày có hàng trăm thằng nhắn tin cho mày, có hàng nghìn thằng rủ mày đi trịch đi chăng nữa. Thế biết thế đéo là được, tự dưng kiểu đội bồ sống dậy đéo đâu. Hỏi như thế là tổn thương. Tổn lên con gì không biết đấy. Người ta không biết, người ta quan tâm thì người ta hỏi. Có con mẹ gì đâu, cũng thể hiện quan điểm cá nhân thôi, kiểu nặng nề. Không ấy, tốt nhất ấy, nếu mà những người như thế và cảm thấy là thích share những cái lên mạng xã hội ấy, cảm thấy là ở share trên mạng xã hội sống ảo mà nghĩ là nó ảnh hưởng gì. Còn ấy, dám sống như thế trong cuộc sống thực tế này, viết mẹ nó cái bảng thật to ấy, treo trước cửa. Ok, tôi đéo thích bị hỏi, vào chúc Tết thôi, đừng hỏi gì tôi cả. Kiểu mình nghĩ mình quan trọng ấy. Dám đăng đúng cái đấy ấy, mà post mẹ nó trước cửa nhà ấy, ghi là cháu, ví dụ như là cháu Đoàn Thị Mơ. Ok, cháu đéo thích bị hỏi về công việc, cuộc sống tình cảm hay cuộc sống của cháu. Thì ta chỉ cần để thế trước nhà, mình thề các bạn luôn, mọi người cũng đéo thèm hỏi đâu. Đừng nghĩ mình quan trọng. Thì mẹ lương mày kiếm được bao nhiêu mày hưởng, thưởng Tết được bao nhiêu hay ít là mày hưởng. Cưới được vợ, cưới được chồng hay không, người ta đến người ta chung vui cái niềm vui với mày, chứ cũng đéo ai cần nhá. Chẳng qua cái chuyện đấy trước Tết mình không dám nói, bởi vì sao? Nó là niềm vui của xã hội, niềm vui của đất nước, niềm vui của mọi người. Nói những cái điều này ra nghe nó xéo sắc, nghe nó khó chịu phải không? Thôi cho nó xong Tết, hết năm hết Tết đến là phải không? Còn bây giờ sau Tết rồi. Nên là nếu như còn đâu ai thích sống thế, còn đấy là cuộc sống cá nhân của họ. Nhưng nếu như các bạn là những người trẻ, những người đang hình thành tính cách, đừng học cái tính như thế. Sống hãy sống thực tế, đừng chia sẻ những cái mình nghĩ là vui, mình nghĩ là hay, nó đéo hay ho gì hết á. Xong rồi lại có những cái tranh luận, hiểu không? Chia sẻ của giáo sư này, tiến sĩ kia về một chuyện nữa. Các bạn biết là chuyện gì không? Đấy là chuyện bỏ Tết ta hay là không bỏ Tết ta, gộp Tết ta và Tết Tây. Năm đéo nào cũng có. Năm nay mình 27 tuổi rồi, và mình đọc những cái bài báo từ hồi mình mười mấy tuổi cơ. Năm đéo nào cũng lôi ra bàn, năm đéo nào cũng ý kiến của giáo sư nọ, rồi nghiên cứu công trình kia, rồi ý kiến của bạn trẻ, ý kiến của người dân. Rồi năm đéo nào cũng ăn Tết, đúng không? Rồi phân tích là bao nhiêu ngày Tết là làm việc không hiệu quả, nước người ta giàu, nước mình nghèo, mình nghỉ đến nửa tháng rồi gì đấy ở trên thì nước mình không phát triển rồi nên thế nào. Thôi người thì bảo là phải giữ gìn văn. Tranh luận làm cái đéo gì vậy? Mà mười mấy năm nay năm nào cũng có phân tích. Và các bạn cứ nhớ xem năm nay, nếu như các bạn là 15, 16 tuổi, nếu bạn nào mà nhỏ, hoặc bạn nào năm nay 20 tuổi, là các bạn cứ đợi 10 năm sau các bạn nhớ rằng đã từng có một cái talk show có một thằng sằm nói về cái điều này, tại sao đến bây giờ nó vẫn có. Còn những người mà năm nay 20 mấy, 30, gần 30 tuổi như mình ấy, thì là bao nhiêu năm nay là xem cái đấy rồi. Bạn Quân Nguyễn có chat một cái trên YouTube, comment mình thấy rất là đúng. Tết bây giờ ấy, bớt vui đi vì mạng xã hội. Ngày Tết ấy, người ta đến, cuộc sống Tết là đầm ấm, là nhẹ nhàng, là ngồi quây quần bên nhau. Trong cái không khí ngày Tết, mọi người gạt hết đi những cái lo toan trong cuộc sống bình thường, trong những cái cuộc sống hàng ngày. Đến ngày 30 Tết, ngày mùng 1 Tết, dù giàu có hay là nghèo đói, người ta cũng ngồi lại với nhau trong một gia đình, có 3 thế hệ là ông bà, bố mẹ, con cái. Đó, không có đủ miếng ăn hàng ngày thì ngày Tết cũng phải có một miếng thịt, miếng rau, miếng dưa. Đấy, tôi cố gắng thì được một con gà,
cúng ngày 30 Tết, mùng 1 Tết. Chặt ra là để có đầy đủ. Áo quần không được cả năm cái mới thì đến Tết cũng phải được một cái mảnh vải để đi may được một bộ quần áo mới. Đấy là văn hóa ngày Tết. Thế người ta gạt hết những cái lo toan tính toán đi. Ngày Tết là tránh nói to, nói lớn, đánh cãi chửi nhau, để ngồi xuống với nhau. Đấy là văn hóa ngày Tết. Chứ nó không phải là cái chỗ để thể hiện, cái chỗ để cái quan điểm cá nhân hay cái gì cả. Đấy là cái mà mình rất là muốn chia sẻ với các bạn. Còn quần áo mới đúng, nhưng mà không phải nhà nào có quần áo mới đâu các bạn. Có rất là nhiều gia đình họ không có đủ điều kiện để mua được một bộ quần áo mới. Người ta chỉ sắm được cái mảnh vải thôi, xong người ta đi may được một cái áo mới. Các bạn có hình dung đâu? Chứ không thể đi ra tiệm mua một cái áo, áo kia đẹp kìa, mấy trăm nghìn mua xuống. Có nhiều nhà họ không có mấy trăm nghìn để mà ăn Tết đâu các bạn. Người ta chỉ có 100, 200 nghìn người ta tiết kiệm để mua lại thịt, rau, dưa, quần áo cho đứa con nhỏ thôi. Còn ấy, đây mình nói vô tư, có những gia đình bố, những người lớn ấy, những người đàn ông ấy, họ mặc những cái áo da từ những năm 90 ấy. Không biết là có bạn nào ở đây mà gia đình bố mình hay là bác mình hay là ông mình ấy, còn mặc những cái áo da hay những cái áo khoác, bởi vì mùa đông ở ngoài Tết thì thường rơi vào mùa đông ở ngoài miền Bắc. Mặc những cái áo mà năm nào cũng mặc cái áo đấy, nó sờn cả cái da lên rồi, nhưng đúng Tết mới lôi ra mặc, chứ không phải là nhà nào cũng là mai. Đúng, kinh tế nó ngày càng lên, những cái hình ảnh đấy nó ít dần đi rồi, nhưng vẫn có đấy các bạn, chứ không phải là không có đâu.